Chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay kênh Động vật Phát sẽ cùng phân tích một chủ đề khá thú vị xoay quanh loài gấu Bắc Cực và môi trường sống của chúng. Gấu Bắc Cực có sống ở Nam Cực không? Hầu hết các loài gấu sống ở Bắc bán cầu, gấu Bắc Cực cũng không ngoại lệ. Gấu Bắc Cực sống ở Bắc Cực nhưng không hề sống ở Nam Cực. Xuống Nam Cực bạn sẽ tìm thấy chim cánh cụt, hải cẩu, cá voi và tất cả các loại chim biển, nhưng không bao giờ có gấu Bắc Cực ở đó. Mặc dù các vùng cực Bắc và Nam đều có nhiều băng tuyết, nhưng gấu trắng vẫn bám trụ ở phía Bắc. Tại sao không có gấu Bắc Cực ở Nam Cực? Những lý do chính không có gấu Bắc Cực ở Nam Cực là sự tiến hóa, vị trí địa lý và khí hậu. Gấu Bắc Cực tiến hóa khá gần đây. Những chú gấu như chúng ta biết thì chúng đã tiến hóa từ những loài động vật có vú nhỏ hơn, có kích thước bằng một con chó chăn cừu khoảng 30 triệu năm trước. Và gấu Bắc Cực thì tiến hóa từ 5 triệu đến 150.000 năm trước. Mặc dù điều này nghe có vẻ dài, nhưng về mặt địa chất thì đó là một thời gian tương đối ngắn. Nam Cực bị cô lập. Những chú gấu đã lan rộng khắp thế giới thông qua những cầu nối trên đất liền và những chuyến vượt biển ngắn. Tuy nhiên, Nam Cực đã bị ngăn cách với các lục địa khác bởi Nam Đại Dương rộng lớn trong khoảng 45 triệu năm, kể từ trước khi loài gấu tiến hóa. Trong khi gấu Bắc Cực là những vận động viên bơi lội cừ khôi, chúng sẽ phải rất khó khăn để di cư đến Nam Cực. Vì chúng thích nghi với khí hậu vùng cực, các vĩ độ nhiệt đới sẽ là quá nóng để có thể sinh tồn. Và băng qua eo biển Drake nổi tiếng có thể là một thách thức, ngay cả đối với một vận động viên bơi lội mạnh mẽ như gấu Bắc Cực. Nam Cực rất lạnh. Nếu gấu tiến hóa từ các loài động vật có vú nhỏ ở nơi khác trên trái đất, tại sao không phải là ở Nam Cực? Các nhà khoa học không chắc chắn, nhưng họ cho rằng lý do có thể ở việc Nam Cực rất lạnh giá và nó rơi vào trạng thái đóng băng sâu cực kỳ nhanh. Các nhà khoa học biết rằng có những loài động vật có vú nhỏ ở Nam Cực khoảng 40 triệu năm trước, và đời sống thực vật phổ biến cho đến khoảng 2 triệu năm trước. Dù vậy, ngày nay chỉ có 2 loài thực vật có hoa ở Nam Cực. Hàng triệu năm trước, khi các sông băng trải rộng khắp Nam Cực, các loài động vật có vú địa phương có thể đã tiến hóa thành một loài như gấu Bắc Cực, hoặc quay trở lại đại dương như hải cẩu và cá voi đã từng làm trong quá khứ. Nhưng chúng đã không làm như vậy và các nhà khoa học không chắc tại sao. Có thể không có đủ sinh vật biển để chúng ăn, hoặc khí hậu thay đổi quá nhanh khiến chúng không kịp thích nghi. Dù bằng cách nào, với việc bị cô lập với phần còn lại của thế giới, các loài động vật có vú ở Nam Cực đã tuyệt chủng trước khi chúng có thể tiến hóa thành một loài động vật biển có vú chuyên biệt như gấu Bắc Cực. Có lẽ họ hàng gần nhất ở Nam Cực của gấu Bắc Cực là hải cẩu Weddell. Cả hai đều là động vật biển có vú ăn thịt, bơi lội rất giỏi và có thể sống đến khoảng 33 năm. Nhưng đó là những điểm chung duy nhất giữa chúng. Gấu Bắc Cực phân bố ở đâu? Gấu Bắc Cực có thể được tìm thấy trên khắp Bắc Cực từ Hoa Kỳ và Canada đến Nga, Greenland và Na Uy. Chúng thậm chí còn thực hiện các chuyến đi không thường xuyên đến cực Bắc ở giữa Bắc băng dương. Vùng đất gần Bắc Cực nhất cũng cách đó hơn 800 km. Băng biển là môi trường sống của gấu Bắc Cực. Lớp vỏ đóng băng này trên bề mặt biển Bắc Cực luôn chuyển động, và gấu Bắc Cực cũng vậy. Chúng lang thang khắp thế giới thần tiên màu trắng luôn thay đổi này, săn hải cẩu qua các vết nứt trên băng. Chính xác thì gấu Bắc Cực có thể đi bao xa từ đất liền phụ thuộc vào lượng băng biển ổn định ở đó và có bao nhiêu hải cẩu xung quanh để chúng săn mồi. Gấu Bắc Cực có thể bơi ở khoảng cách xa đáng kinh ngạc trên biển. Chúng có thể bơi đều đặn 48 cây số và thậm chí là xa tới 354 cây số, cho đến khi chúng tìm được băng biển hoặc đất liền để nghỉ ngơi. Khi độ phủ và phân bố băng biển thay đổi theo thời gian, các khu vực gấu Bắc Cực có thể tiếp cận cũng sẽ như vậy. Chim cánh cụt và gấu Bắc Cực có sống cùng nhau không? Chim cánh cụt sống ở Nam Cực về phía Nam và gấu Bắc Cực sống ở Bắc Cực về phía Bắc. Mặc dù chúng sống ở môi trường sống vùng cực tương tự nhau với nhiều băng tuyết, nhưng chúng chưa bao giờ sống cùng nhau, ngoại trừ trên các trang sách dành cho trẻ em hoặc trong điều kiện nuôi nhốt. Điều này gần như thành hiện thực vào năm 1936, khi một nhà thám hiểm vùng cực gây giống một số chim cánh cụt hoàng đế và chim cánh cụt macaroni ở miền Bắc Na Uy, không xa Bắc Cực. Tuy nhiên, những con chim cánh cụt đã không phát triển mạnh trong ngôi nhà mới của chúng. Ngày nay, loài chim cánh cụt sống ở cực Bắc là chim cánh cụt Galapagos,
được tìm thấy trên quần đảo Galapagos gần đường xích đạo. Còn lại bao nhiêu gấu Bắc Cực trên thế giới? Rất khó ước tính số lượng gấu Bắc Cực trên thế giới vì chúng có xu hướng đi một mình qua những vùng Bắc Cực rộng lớn xa xôi. Việc đếm số lượng gấu chính xác sẽ rất tốn kém và gần như là không thể. Vào năm 2015, Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN ước tính rằng có khoảng 22.000 đến 31.000 con gấu Bắc Cực hiện sống trên thế giới và đánh giá quần thể của chúng là dễ bị tổn thương. Liệu có thể bảo tồn gấu trắng thông qua tái định cư? Nhờ các nhiếp ảnh gia về động vật hoang dã như Paul Nicklen và Christina Mittermeier, hoàn cảnh của những con gấu trắng ở Bắc Cực đã thu hút được sự chú ý của toàn cầu. Gấu Bắc Cực phụ thuộc vào đại dương đóng băng để săn tìm nguồn thức ăn chính, hải cẩu và hải mã. Thật không may, việc băng biển ở Bắc Cực mất đi nhanh chóng đã làm giảm đáng kể các bãi săn này, khiến nhiều con gấu Bắc Cực chết đói. Giờ đây là gấu Bắc Cực đang trên đà tuyệt chủng. Sự suy giảm của gấu Bắc Cực dưới ảnh hưởng của băng tan trên biển đã khiến một số người đề xuất chuyển những loài động vật yêu quý này đến Nam Cực. Lượng băng biển ở Nam Cực cũng đang thu hẹp lại, nhưng không bị suy giảm nhanh chóng như ở Bắc Cực. Nếu gấu Bắc Cực được cung cấp một nền đất vững chắc, liệu chúng có thể học cách sống sót không? Mặc dù đúng là Nam Cực có khí hậu thích hợp cho gấu Bắc Cực và thức ăn cho chúng ăn, nhưng việc di dời những con gấu về phía Nam là không khả thi. Đầu tiên, Nam Cực rất thiếu các động vật ăn thịt trên cạn tương tự như gấu Bắc Cực. Không có những loài động vật ăn thịt này, chim cánh cụt và hải cẩu đã tiến hóa để trở nên khá tự tin khi lượn lờ trên mặt nước. Trên thực tế, khi những người đầu tiên đặt chân đến Nam Cực, họ đã ghi nhận sự tò mò và dạn dĩ của loài chim cánh cụt, đã khiến chúng trở thành nguồn thức ăn dễ dàng, đáng kể cho các nhà thám hiểm bị đắm tàu. Nếu gấu Bắc Cực được du nhập vào Nam Cực, chim cánh cụt sẽ giống như những con vịt què để gấu Bắc Cực săn bắt. Với những lợi thế đã biết này, gấu Bắc Cực sẽ sẵn sàng tấn công con mồi ở Nam Cực. Điều này có thể dẫn đến hậu quả tàn khốc cho những cư dân lâu dài ở Nam Cực. Những hậu quả chưa rõ của việc sống chung giữa gấu Bắc Cực với chim cánh cụt và hải cẩu ở Nam Cực nói lên một vấn đề lớn hơn đối với kiểu can thiệp này của con người, những tai họa tiềm ẩn. Ngay cả khi các nhà khoa học và nhà bảo tồn nghĩ ra một cách để ngăn chặn những con gấu Bắc Cực du nhập vào phá hủy quần thể chim cánh cụt và hải cẩu bản địa của Nam Cực, thì khả năng xảy ra những hậu quả không mong muốn khác là rất lớn. Ngoài ra còn có những rào cản hậu cần đáng kể đối với việc di chuyển gấu Bắc Cực đến Nam Cực, vì lục địa này không nằm dưới sự kiểm soát của một quốc gia nào. Thay vào đó, Nam Cực được quản lý theo một hiệp ước được 54 quốc gia phê chuẩn. Theo thỏa thuận này, việc đưa gấu Bắc Cực đến Nam Cực sẽ cần sự đồng lòng ủng hộ của tất cả các quốc gia thành viên. Ngay đến việc bổ sung các khu bảo tồn biển vào Nam Cực đã cho thấy là rất khó khăn, nên kế hoạch gây tranh cãi để đưa gấu Bắc Cực vào lục địa này sẽ khó có thể đạt được sự đồng lòng nhất trí cần thiết. Biến đổi khí hậu vẫn là căn nguyên dẫn đến sự diệt vong của gấu Bắc Cực. Ngay cả khi việc tái định cư gấu Bắc Cực đến Nam Cực mà không có hậu quả sinh thái hoặc sự phản kháng quốc tế, Nam Cực có thể sẽ chỉ là nơi ẩn náu tạm thời cho loài này. Với mức độ bao phủ của băng đã giảm gần như theo từng năm, Nam Cực cũng đang chịu tác động của biến đổi khí hậu. Với thực tế khắc nghiệt này, việc giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính trên toàn cầu có thể là cách tốt nhất để mang lại cho gấu Bắc Cực cơ hội để sinh tồn. Video hôm nay của kênh sẽ dừng lại tại đây. Các bạn đừng quên bấm đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video thú vị về động vật trên kênh. Xin chào tạm biệt.